Thế này mà vẫn chưa có phản ứng gì. Ba không được đánh mẹ. Nguyệt Nguyệt, sau này đây là mẹ mới của ngươi. Gọi mẹ đi. Cô đi đi, tôi có mẹ rồi. Đồ phá gia chi tử, ta sẽ không tha cho ngươi. Qua đây. Mẹ. Mẹ tỉnh lại đi. Đừng đi mà. Mẹ tỉnh lại đi, đừng bỏ con lại. Các người giày vò tôi chưa đủ, còn không tha cho cả con gái tôi nữa. Ai đó? Sáng sớm gõ cái gì vậy? Đây là con của anh hả? Sao lại ở ngoài này? Nhìn con bé ướt sũng cả người, lại còn đang sốt nữa. Anh làm cha kiểu gì vậy? Ngươi giỏi lắm. Tránh ra. Nói chuyện kiểu gì vậy? Tôi dạy dỗ con gái tôi liên quan gì đến cô? Sao? Cô muốn nuôi hả? Cô bế về nuôi đi. Làm cha kiểu gì vậy? Lại đây. Lại nhảy cái gì? Mẹ. Nguyệt Nguyệt lạnh quá. Mẹ ơi, thuốc này hết hạn rồi. Không ngủ được đâu. Tội lỗi. Mẹ. Mẹ mau đưa con gái tôi đi bệnh viện đi. Nhanh lên. Mẹ. Tiểu Vi không ngủ rồi chứ? Còn thoi thóp. Đợi nó ngủ rồi 400 vạn là có ngay. Vốn công ty của con sẽ được xoay sở. Không, là 500 vạn. Mẹ, dạo này con áp lực lắm. Con không đợi được nữa. Mẹ không phải vẫn luôn mong có cháu sao? Vậy mẹ ra ngoài canh chừng giúp con. Con sẽ làm cho mọi việc nhanh chóng kết thúc. Đừng trách tôi quá thiếu tiền. Tiếp theo là một bản tin. Tập đoàn Vân Đỉnh đang tìm kiếm người thừa kế thất lạc bên ngoài. Tô gia chúng tôi sẽ liên kết với tất cả thế lực của Vân gia để dốc toàn lực tìm kiếm cô gái trong ảnh. Vân Vi, đại tiểu thư nhà họ Vân. Nếu có ai cung cấp manh mối sẽ được thưởng 1.000 vạn tiền mặt. Tôi không nhìn nhầm chứ? Tập đoàn Vân Đỉnh, gia tộc giàu nhất thành phố. Vân Vi, mau dừng tay. Vân Vi không thể ngủ. Sao vậy mẹ? Con mau nhìn xem. Cô ấy là đại tiểu thư thất lạc năm xưa của Vân gia. Không thể trùng hợp như vậy chứ? Có khi nào là trùng tên không? Con xem này, là cô ấy. Tôi đã từng thấy ảnh cô ấy lúc nhỏ. Cô ấy là đại tiểu thư nhà họ Vân. Tập đoàn Vân Đỉnh, đó là tài sản hàng chục tỷ. Nếu cô ấy về Vân gia kế thừa thì 400 vạn của con chẳng là gì cả. Vậy bây giờ phải làm sao? Mau đưa đến bệnh viện. Tô tổng, tình hình của Vân lão gia tử rốt cuộc thế nào rồi? Không mấy lạc quan, hiện tại vẫn đang hôn mê. Chuyển lạnh xuống, huy động tất cả tài nguyên của các tập đoàn lớn, liên kết tất cả các mối quan hệ, ở bất kỳ thời gian và địa điểm nào phát tán tin tức về Vân Vi. Hễ ai có thể cung cấp manh mối, thưởng 1.000 vạn. Sống phải thấy người, ngủ phải thấy xác. Vâng. Đứa lớn thì ra nông nỗi này, đứa nhỏ lại gây phiền phức. Thật là xui xẻo. Nếu cô ta ngủ thì ta làm sao thừa kế tập đoàn Vân Đỉnh? Như vậy chúng ta làm một bản thỏa thuận chuyển nhượng di sản, lấy tay cô ta đóng dấu. Đến lúc người nhà cô ta tìm đến thì nói là cô ta tự nguyện trước khi ngủ. Tiểu Ly, chủ ý của cô thật hay. Hợp đồng chuyển nhượng tài sản. Tô tổng, tìm thấy người rồi. Đi. Xuất phát. Có thứ này rồi. Tập
đoàn Vân Đỉnh sẽ là của chúng ta. Đợi ta nắm được tập đoàn Vân Đỉnh, ta sẽ mời các người ăn ngon uống say. Tề gia chúng ta sẽ lên một tầm cao mới. Khoan đã, sao vậy? Ngươi định làm gì với đàn bà đó? Cô ta còn sống luôn là mối nguy hiểm. Còn sống? Ai nói với ngươi cô ta còn sống? Cô ta nằm trên giường bất động, rõ ràng là đã ngủ rồi. Đứa nhỏ này thật đáng tiếc. Đang yên đang lành lại ra nông nỗi này. Lại là một đứa trẻ mồ côi, cả người đưa tang cũng không có. Dì nói đúng. Vợ, sao nàng lại bỏ đi như vậy? Để ta và Nguyệt Nguyệt phải làm sao? Nguyệt Nguyệt còn nhỏ quá, ngươi để nó sau này sống sao đây? Bọn chúng lừa ngươi, ta vẫn chưa ngủ. Mọi người nhìn ta xem. Mọi người đừng đi. Ngươi cũng đừng quá đau buồn. Ngươi ngủ không thể sống lại. Ngươi xem tay đó có phải đang động không? Vợ. Tiểu Vi, ta sẽ lo liệu hậu sự cho nó chu toàn. Ta tiễn mọi người ra ngoài. Nàng đi sớm quá. Ngươi xem, nơi này có núi có nước. Hai người ở dưới đó sống tốt nhé. Tề Lỗi ngươi, đồ lòng lang dạ sói. Ta nhất định không thể để ngươi được như ý. Ta có thể cử động được. Ta nhất định có thể. Phúc phận sau này của ngươi, ta sẽ thành người hưởng. Chồng cẩn thận. Chồng cứu ta. Ta đã cố gắng hết sức rồi. Cô ta chưa ngủ. Ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ tìm được đứa cháu gái lưu lạc bên ngoài của ngươi. Sao không thấy ai vậy? Bên kia có tiếng động, đi thôi. Tôi nhớ ra rồi. Tôi không phải trẻ mồ côi. Tôi là thiên kim tiểu thư nhà họ Vân. Còn ngây ra đó làm gì? Mau trốn đi. 1 tháng sau. Nguyệt Nguyệt, xin lỗi con. Là mẹ đã không bảo vệ con tốt. Vân Vi, cô hôn mê 1 tháng mới tỉnh lại. Cô đừng quá kích động. Bác sĩ nói tai của Nguyệt Nguyệt rất có khả năng được chữa khỏi hoàn toàn. Cảm ơn anh. Nếu không có anh thì có lẽ tôi đã ngủ ở đó rồi. Có một chuyện có thể hơi khó tin, nhưng tôi phải nói với cô. Thật ra cô là thiên kim tiểu thư nhà họ Vân. Cô đã biết rồi sao? Đoạn ký ức tôi bị bắt cóc khi còn nhỏ, không ngờ lại nhờ Tề Lỗi mà tôi nhớ lại được tất cả. Tô Tổng, Tề Lỗi và Trương Ly chuẩn bị tổ chức tiệc cưới ở khách sạn Khai Nguyên. Đúng là một đôi cẩu nam nữ. Mới bao lâu đã vội vã muốn kết hôn rồi. Bảo với bọn chúng, khách sạn Khai Nguyên chúng ta không chào đón những vị khách như vậy. Khoan đã. Phải làm thật lớn cho chúng. Tại sân nhà của Vân gia phải tổ chức cho chúng một đám cưới long trọng, để đời không quên. Chào mọi người, tôi là Tề Lỗi, tổng giám đốc Tề Thị tập đoàn. Rất cảm ơn mọi người bận rộn trăm công nghìn việc mà vẫn đến tham dự hôn lễ của tôi. Con trai giỏi lắm. Gần đây Tề gia chúng tôi quả thực đã gặp chút khó khăn. Vì vậy phải cảm ơn sự giúp đỡ của tất cả mọi người ở đây. Có người nói Tề Lỗi tôi có thể đi đến ngày hôm nay là nhờ cha ông, nhờ tài sản của vợ trước. Nhưng tôi muốn nói là tôi không dựa vào ai cả. Điểm tựa lớn nhất của Tề Lỗi tôi chính là bản thân tôi. Chính là bản thân tôi. Ta xem ngươi đắc ý được bao lâu. Cảm ơn Tề ông chủ bá khí. Tề tổng vẫn có năng lực. Tiếp theo tôi còn một vài lời muốn gửi đến người tôi yêu, Trương Ly.
Tiểu Ly, từ khoảnh khắc đầu tiên anh gặp em, anh đã yêu em sâu đậm. Anh tin chắc em chính là định mệnh của đời anh. Trương Ly, anh yêu em. Xin mời cô dâu xinh đẹp tiến vào lễ đường. Vân Vi, Tề Lỗi, ngươi còn nhớ người vợ quá cố và con gái của mình không? Ai đang nói đó? Còn chưa làm đám tang đã vội cưới Tiểu Tam rồi sao? Ai ăn nói bậy bạ gì đó? Giở trò ma quỷ. Sợ là cái bụng của Tiểu Tam bị ngươi làm to rồi chứ gì. Không thể trì hoãn được nữa rồi phải không? Ăn nói bậy bạ gì đó? Nhìn giống có thai thật đấy. Không đúng. Tôi nhớ Tề tổng không phải đã có vợ con rồi sao? Không biết lúc tai nạn xe hơi ngươi còn nhớ người vợ gặp nạn trong vụ tai nạn xe hơi đó cầu cứu ngươi không? Mỗi nhát xẻng của ngươi nâng lên rồi hạ xuống. Ngươi có từng nghĩ tới mình cũng sẽ có ngày hôm nay không? Tề Lỗi, sớm muộn gì ngươi cũng sẽ gặp báo ứng. Bảo vệ. Bảo vệ đâu? Người này là ai? Tống cổ ra ngoài cho ta. Không ngờ Tân Lang lại là loại người này. Tôi lại đi tham dự đám cưới của một tên cha nam và Tiểu Tam. Thật xui xẻo. Xem ra việc hợp tác giữa tôi và Tề gia cần phải xem xét lại rồi. Là Vân Vi. Tôi thấy cô ấy rồi. Chắc chắn là cô ta. Là Vân Vi. Nhất định là cô ta. Nhanh lên, hai người mau lên. Người đâu? Kỳ lạ thật. Người đâu rồi? Tôi đã nói là cô ta mà. Tôi đã nói là tôi thấy cô ta rồi mà. Ngoài cô ta ra, còn ai phá đám cưới của chúng ta chứ? Người đâu rồi? 25 năm trước. Ba ơi, hôm nay chúng ta đi đâu vậy ba? Ba đây. Đi bàn dự án với chú. Đợi dự án này thành công, ba sẽ thành tổng giám đốc đó. Ba giỏi quá. Cẩn thận, phanh lại, đạp phanh. Sao phanh lại hỏng rồi? Chuyện năm đó đã qua lâu rồi. Tôi cũng không nhớ rõ nữa. Mộ của vợ chồng Vân gia, tôi chỉ biết tài xế gây tai nạn chắc là đã bỏ trốn. Ba mẹ tôi không được cấp cứu kịp thời, cho nên mới. Cô có từng nghĩ tới không? Vụ tai nạn xe của ba mẹ cô năm đó có thể không đơn giản như vậy. Ý gì? Năm đó ba cô vừa định kế thừa gia sản, giây tiếp theo liền xảy ra tai nạn xe. Cô không thấy những chuyện này đều quá trùng hợp sao? Vậy nếu ba mẹ tôi không còn nữa, người được lợi nhất chính là đại bá của tôi. Người này, nhận ra chứ? Người này, cho dù có trái thành tro, tôi cũng nhận ra cô ta. Nếu không phải tại cô ta, thì tôi và con trai tôi cũng sẽ không thảm hại như vậy. Lão già, ngươi là người của Vân gia. Ta mua lại công ty của ngươi, cho ngươi vào Vân Đỉnh tập đoàn. Mục đích là muốn Vân Vi không thể ở lại công ty. Mơ tưởng hão huyền. Ngươi chẳng qua chỉ muốn vợ ta không tranh giành quyền thừa kế với ngươi. Nhưng rất tiếc, đây là vợ ta. Đây đều là những nguyên lão của công ty. Rất vui được gặp mọi người. Đối với chuyện của tôi, chắc hẳn mọi người đều hiểu rõ. Tôi biết đối với mọi người, tôi là lính dù. Ít nhiều gì, trong lòng mọi người sẽ có chút không thoải mái. Tôi có thể hiểu được. Nhưng tôi muốn nói là tôi sẽ dùng nỗ lực và thực lực của mình để có được sự công nhận của mọi người. Cảm ơn mọi người. Ai cũng biết
người lãnh đạo một tập đoàn, liên quan đến hướng đi của nền kinh tế công ty, vội vàng thay bằng một người nội trợ chẳng hiểu gì để chủ trì đại cục. Thử hỏi điều này thật sự có thể được sao? Tô Tổng, nếu cô ấy cái gì cũng không hiểu, dẫn đến hợp đồng bị phá hỏng, thị trường chứng khoán sụt giảm, thì tôi sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Tham vọng dù lớn đến đâu, cũng phải cân nhắc xem dạ dày của mình có đủ lớn không. Mọi người nói đủ chưa? Đến lượt tôi nói rồi chứ. Lưu Thần Quang, với tư cách là giám đốc kinh doanh của công ty, doanh thu năm nay giảm 27% so với năm ngoái. Đây là điều anh nên làm sao? Còn anh nữa, Châu Khải Minh, anh hiểu hợp đồng hơn tôi mà. Sao có thể vì dự án đất bị ô nhiễm mà để công ty lỗ trắng 200 triệu chứ? Dương Lệ Hoa, dạ dày của bà cũng không nhỏ đâu nhỉ? Sắp xếp người thân của mình trở thành sếp của bộ phận thu mua công ty chúng ta, mỗi năm ăn bấy nhiêu tiền hoa hồng của công ty. Sao vẫn không bịt được miệng bà vậy? Tôi vừa mới thu nạp được một vị đại tướng, muốn giới thiệu cho mọi người làm quen. Vào đi. Tề Lỗi, sao anh lại ở đây? Mơ tưởng hão huyền, 3 ngày trước, ngươi chẳng qua chỉ muốn vợ ta không tranh giành quyền thừa kế với ngươi. Nhưng rất tiếc, đây là vợ ta. Phải thêm tiền. 10 triệu. 10 triệu so với Vân Đình tập đoàn các người chỉ như muối bỏ bể thôi. Ta đã mua lại công ty của Tề Lỗi với giá thấp. Hiện tại Tề Lỗi cũng là một thành viên của Vân Đình tập đoàn. Người quen gặp lại. Tiểu Vi, cháu có phải nên cảm ơn đại bá không? Vợ yêu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, Tề Lỗi. Nếu ngươi đã xuất hiện ở Vân Đình tập đoàn, ở công ty, ngươi phải gọi ta một tiếng Vân Tổng. Chuyện giữa ta và ngươi đều là chuyện riêng tư, không thích hợp để nói chuyện ở nơi này. Hơn nữa chúng ta đã ly hôn rồi, ta và ngươi không có bất kỳ quan hệ nào. Nếu ngươi đối với việc ly hôn của chúng ta có bất kỳ ý kiến nào, ta sẽ để luật sư của ta nói chuyện với ngươi. Còn về đại bá của ta, thật sự phải cảm ơn ngươi nhiều lắm. Ngươi có thể đem loại cặn bã này tuyển vào công ty, chứng tỏ nhãn quang của ngươi cũng chỉ đến thế. Vân Vi ta từ quỷ môn quan trở về, chẳng còn sợ gì nữa. Ngươi có chiêu trò gì, cứ việc tung ra hết đi. Còn các ngươi, ta cho các ngươi nửa năm. Nếu những tật xấu này vẫn chưa sửa, nửa năm sau, ta xem chúng ta rốt cuộc là ai đi ai ở. Vừa rồi cô thật sự quá kích động. Cô có biết làm như vậy rất dễ đánh rắn động cỏ không? Tôi gọi là dẫn rắn ra khỏi hang, hắn ta gọi Tề Lỗi đến chính là muốn dằn mặt tôi. Vậy đã xé rách mặt nhau như thế này rồi, tôi cũng chẳng sợ gì. Vương phu nhân, Vân tiểu thư, đây là chút bánh ngọt tôi tự tay làm, hy vọng cô thích. Cô làm những món bánh này đều mang đậm phong cách Trung Hoa. Vân tiểu thư thích phong cách Trung Hoa. Tôi có một buổi trình diễn thời trang Trung Hoa, trang phục và sàn diễn đều do Vân tiểu thư và Tô tổng phụ trách đi. Tôi bên ngoài tuy rằng đối với Vân tiểu thư có một vài đánh giá trái chiều, nhưng tôi tin tưởng vào con người của Vân tiểu thư. Tôi cũng đã xem qua hồ sơ của cô, cho cô cơ hội này. Hơn nữa Vương phu nhân là cổ đông lớn thứ 2 của Vân Đình tập đoàn, nếu lần hợp tác này hài lòng, sẽ rất thuận lợi cho việc cô tiếp quản công ty. Vương phu nhân này có vẻ khá lạnh lùng, không dễ dàng hợp tác với người khác. Không ngờ Vân Vi lại may mắn như vậy. Ta bỏ ra nhiều tiền như vậy để ngươi vào đây, không phải để làm bình hoa đâu. Buổi trình diễn thời trang lần này nhất định không thể để cô ta thành công. Yên tâm Hải ca, cứ để ta lo. Buổi trình diễn thời trang này phải thể hiện đầy đủ văn hóa trang phục truyền thống Trung Hoa, kết hợp với các yếu tố thời trang hiện đại, mở rộng sức ảnh hưởng của buổi trình diễn thời trang Trung Hoa đến với nhiều đối tượng hơn. Cũng được. Kế tiếp,
Trọng tâm phương án của tôi là sử dụng người mẫu cổ điển Trung Hoa, kết hợp với hiệu ứng ánh sáng và âm thanh của chúng ta. Những thứ này. Còn nữa không? Hôm nay đến đây thôi. Cô ta là một bà nội trợ lớn tuổi. Cô ta hiểu cái gì chứ? Không phải sao? Nghe nói Vân đại tiểu thư không quân xuống làm tổng tài. Bây giờ Tô tổng đã thành thư ký của cô ta rồi. Tôi là nghiên cứu sinh của trường nghệ thuật nổi tiếng quốc tế. Cô ta là ai? Còn hết lần này đến lần khác bác bỏ phương án của tôi. Tôi thấy công ty này sắp phá sản rồi. Chúng ta vẫn nên thu dọn đồ đạc, ai về nhà nấy, ai lo phận nấy đi. Ngươi nghe thấy thì đã sao? Ta nói sai chỗ nào? Cũng phải xem ngươi là học vị gì. Không biết thì đừng có chỉ đạo lung tung. Công ty là nơi làm việc, không phải là nơi để các ngươi đến buôn chuyện. Thật sự không muốn làm thì kế hoạch này ta tự làm. Dựa vào ngươi. Chị ta. Vân Vi, cô ở nhà chăm con bao nhiêu năm nay? Cô có bao nhiêu bản lĩnh tôi lại không biết sao? Nếu cô làm hỏng thì sao? Đúng, cô là tổng tài. Cô làm hỏng cũng không ai nói. Không giống chúng tôi. Tề Lỗi, anh chỉ thấy tôi ở nhà làm nội trợ, nhưng lại không thấy thời gian tôi lén học. Dự án này nếu tôi làm hỏng, tôi tình nguyện từ bỏ chức tổng tài. Nhưng nếu tôi thành công thì sao? Được. Phương án này nếu cô thông qua, tôi sẽ từ chức. Tôi cũng vậy. Được. Nhất ngôn cửu đỉnh. Tô tổng, anh thấy Vân Vi tiểu thư thật sự có thể làm được sao? Chỉ có người phụ nữ không dựa dẫm vào người khác mới có thể bộc phát năng lượng sâu hơn. Tôi rất tin tưởng cô ấy. Em tỉnh rồi. Em ngủ quên mất. Em đi làm chút việc đã. Còn 2 tiếng nữa Vương phu nhân sẽ đến. Tôi phải chuẩn bị thêm. Đừng để lúc đó trình chiếu lại gặp vấn đề gì đó. Đừng lo, tôi tin tưởng cô. Hành động đi. Anh nên suy nghĩ cho kỹ. Đó là con gái ruột của anh đấy. 3 ngày trước, vợ con đều chạy theo người khác rồi. Chuyện nhà tôi liên quan gì đến cô? Theo lý mà nói, tôi còn phải gọi anh một tiếng anh rể. Cô là em họ của Vân Vi. Chúng ta hợp tác đi. Tôi dựa vào cái gì mà hợp tác với cô? Bởi vì chúng ta có kẻ thù chung. Cuối cùng cũng xong rồi. Đúng vậy, thật tuyệt. Alo. Cô nói gì? Nó đang ở đâu? Tôi đến ngay. Sao vậy? Nguyệt Nguyệt bị sốc phản vệ do xoài. Bây giờ đã được đưa đến bệnh viện rồi. Nguyệt Nguyệt, thanh quản của con bị phù nề, nếu không giải mẫn cảm sẽ bị ngạt thở. Nhanh lên. Người nhà ở lại. Chúng tôi cần xử lý gấp. 1 tiếng trước cuộc họp. Ta xem người lấy gì mà báo cáo. Kịch hay sắp bắt đầu rồi. Tôi đã dặn dò gì không được cho Nguyệt Nguyệt ăn bất cứ thứ gì có vị xoài. Sao lại đột nhiên như vậy chứ? Em đừng lo, Nguyệt Nguyệt sẽ không sao đâu. Dạ Phong, điều tra cho ta. Rốt cuộc là ai làm? Còn ai biết Nguyệt Nguyệt bị dị ứng xoài nữa không? Dạ. Tề Lỗi và bà nội của nó biết nó bị dị ứng với xoài. Mỗi lần bọn họ đến lúc quan trọng lại giở trò. Rất có thể là do 2 người họ giở trò quỷ. Tề Lỗi, tên xúc sinh này.
Tuy con bé đã thoát khỏi nguy hiểm, nhưng vẫn cần phải nằm viện theo dõi. Sau này không được ăn xoài nữa rồi. Dạ tôi biết rồi, cảm ơn bác sĩ, chúng tôi nhớ rồi. Nguyệt Nguyệt. Xin lỗi Nguyệt Nguyệt. Đều tại mẹ không chăm sóc con tốt. Nguyệt Nguyệt đã thoát khỏi nguy hiểm rồi. Em phải nhanh chóng quay lại công ty để học ngay. Tôi không thể đi được, tôi phải ở đây với nó. Nếu em không đi, thì tất cả mọi thứ sẽ đổ sông đổ biển. Chẳng phải điều này đúng ý bọn họ sao? 10 phút nữa buổi họp bắt đầu. Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Vân tiểu thư sao vẫn chưa đến? Vương phu nhân, cô ta sẽ không đến đâu. Ai nói tôi không đến? Vương phu nhân, tôi xin lỗi. Tôi gặp chút việc đột xuất nên đến muộn. Không sao. Lần này tôi mời Vân Đình đến làm người mẫu cho tôi. Cô có thể nhanh lên chút không? Mọi người đã đợi cô cả tiếng đồng hồ rồi. Vậy bây giờ để tôi trình bày về bản kế hoạch hôm nay. Vân đại tổng tài đúng là quý nhân hay quên. Một cuộc họp quan trọng như thế này mà đến cả trình chiếu cũng không chuẩn bị. Tôi thấy cô ta không phải quên chuẩn bị, mà là căn bản không chuẩn bị. Tôi đã chuẩn bị rồi, rõ ràng là ở đây mà. Vân Vi, tôi rất tin tưởng cô, cũng rất mong chờ bản kế hoạch của cô. Nhưng mức độ tỉ mỉ trong công việc của cô vẫn chưa đủ. Vương phu nhân, tôi có thể thuyết trình mà không cần trình chiếu. Được thôi. Chủ đề Trung Hoa cổ phong lần này, tôi đã sử dụng phong cách Trung Hoa và tranh thủy mặc cổ đại. Vân Vi, ngươi cút ra đây cho ta. Vân Vi, sao ngươi lại nhẫn tâm như vậy? Bây giờ ngươi có tiền rồi thì không cần mẹ chồng này nữa phải không? Trời ơi, ông trời mở mắt ra mà xem. Đồ đàn bà độc ác này. Có tiền rồi thì không cần mẹ chồng nữa. Nó có tiền rồi thì không cần mẹ chồng nữa. Vân Vi, hôm nay nếu ngươi không trả tiền cho ta thì ta sẽ không đi đâu hết. Bà buông ra. Tôi đã ly hôn với con trai bà rồi. Chúng ta không còn quan hệ gì nữa. Ly hôn. Mọi người xem này, đây là giấy đăng ký kết hôn của tôi và cô ta. Cô nói ly hôn rồi. Giấy chứng nhận ly hôn đâu? Vân tổng, cô vẫn nên giải quyết chuyện nhà của mình trước đi. Vương phu nhân. Mẹ, dưới đất lạnh lắm. Mẹ không dậy đâu. Không sao đâu, mẹ. Cả lũ hợp sức lại hại tôi phải không? Vân Vi, cô không đấu lại tôi được đâu. Chỉ cần cô rời đi, tôi có thể cho cô một khoản tiền. Vân tổng, về việc cô trở lại Vân gia, cô có cảm nghĩ gì? Trên mạng đang lan truyền tin đồn cô và chồng chưa ly hôn đã gian díu với Tô tổng. Chuyện này là thật sao? Ngài nghĩ thế nào về việc ngài và Tô tổng thân mật ở trong căn nhà nhỏ? Hãy trả lời câu hỏi của chúng tôi, Vân tổng. Tôi không làm những chuyện này. Chưa ly hôn đã gian díu với Tô tổng. Chưa ly hôn mà đã ngoại tình với đàn ông khác. Rốt cuộc phải làm sao bây giờ? Vân Vi, chúng ta đính hôn đi. Đính hôn? Đính hôn giả. Như vậy chúng ta có thể một công đôi việc. Đính hôn giả là sao? Đính hôn giả một mặt, sau khi tin tức được phát tán ra ngoài, có thể giảm bớt áp lực dư luận trên mạng. Thứ hai, trong tiệc đính hôn, cô có thể mặc bộ quốc phong do chính mình thiết kế. Đây cũng là lần cuối cùng cô có thể cứu vãn cơ hội hợp tác với Vương phu nhân. Sự việc đã đến mức nào rồi? Xin lỗi ông, đã làm ông thất vọng rồi. Cháu chịu đựng được những lời đàm tiếu bên ngoài chứ? Không sao,
Có ta ở đây. Không ngờ cô cũng khá lắm đấy, Vân Vi. Tự mình không giải quyết được, liền tìm Tô Thanh Vân cứu giúp. Tây Hồ Long Tĩnh cũng phải nhường ngôi lão đại trà xanh cho cô rồi. Vân Đình, nói chuyện với chị như thế hả? Vân Đình nói không sai. Vợ chồng vốn nên đồng tâm hiệp lực. Vợ chồng? Đúng rồi. Tôi muốn tuyên bố một tin. Tôi và Thanh Vân sắp đính hôn rồi. Thanh Vân là do ta nhìn lớn lên, rất hợp với Vân Vi nhà chúng ta. Cũng nhân tiện tuyên bố với bên ngoài, Vân Vi là người thừa kế của Vân Đỉnh tập đoàn. The film was translated and narrated by M Media. Đùa gì vậy? Cô ta chỉ là một bà già ly dị có con. Anh nhìn chúng cô ta cái gì? Anh có nhược điểm gì trong tay cô ta? Anh nói đi, đủ rồi. Thật ra tôi phải cảm ơn Thanh Vân, đã cho tôi khả năng có được hạnh phúc một lần nữa. Cô thật vô sỉ. Dừng tay. Cô làm gì thế? Sao mọi người đều banh cô ta? Từ khi cô ta đến, mọi người đều đối xử với tôi như vậy. Tôi hận các người. Ăn no rồi. Cha có coi con là con trai ruột của cha không? Tại sao nhất định phải để cái đồ phế vật Vân Vi kế thừa gia nghiệp, mà không phải là con? Sao? Ta già rồi, đến lượt con dạy ta làm việc hả? Cái gì cũng phải nhường cho Vân Vi. Rõ ràng Vân Đình thích Tô Thanh Vân, bọn họ là thanh mai trúc mã, vậy mà cha lại ép gả cho Vân Vi. Đây là chuyện của người trẻ, nên để người trẻ tự quyết định. Cha chỉ bênh vực thằng em trai của con, cha chỉ quan tâm đến nó, chỉ quan tâm đến con gái của nó, Vân Vi. Còn rốt cuộc có phải con ruột của cha không? Vân Hải, con hãy suy nghĩ kỹ đi. Hồi trẻ con gây ra bao nhiêu chuyện rắc rối. Đó là cha đã ở phía sau thu dọn những chuyện rắc rối đó cho con. Sao con chỉ thấy cha tốt với em trai con, còn sự thiên vị và bênh vực của cha dành cho con, sao con chẳng thấy gì cả? Con đừng tưởng chuyện con đã làm với em trai con năm đó cha không biết. Nói đi nói lại vẫn là biện hộ cho mình. Dù thế nào đi nữa, người thừa kế Vân gia phải là con. Không ai có thể ngăn cản con. Con dám? Cháu đến rồi. Về chuyện hôn sự này, tôi biết hai người đang diễn trò. Xin Tô tổng thương tình, đừng cho Vân Vi hy vọng hão huyền. Tôi và Vân Vi không hề giả vờ. Tình cảm của tôi dành cho cô ấy không liên quan đến bất cứ điều gì khác. Còn một chuyện tôi muốn nói rõ với ông. Nguyệt Nguyệt thực ra là con của tôi và Vân Vi. Nguyệt Nguyệt, thanh quản của con bé bị phù nề, không giải mẫn kịp thời sẽ bị ngạt thở. Nhanh lên. Kết quả giám định độ trùng khớp 99%. Nguyệt Nguyệt quả nhiên là con gái tôi. Quan hệ của hai người thật tốt. Đúng vậy, vì Nguyệt Nguyệt vốn dĩ là... Cái gì? Nói tiếp đi. Vân Vi, anh muốn nói với em một chuyện. Đây là kết quả giám định. Giám định? Nguyệt Nguyệt thực ra là con gái ruột của tôi. Làm sao có thể như vậy được? Chắc là có nhầm lẫn gì rồi. Không sai đâu. Hôm đó chúng ta say rượu ở khách sạn 8 năm trước. Alo, gì vậy? Lưu tổng đến rồi. Được, tôi đến ngay.
Tiểu Vi, em vào trước đi. Tôi đi xã giao một chút. Cô chính là món quà bất ngờ mà khách hàng tặng tôi sao? Dạ Phong vội vàng gọi điện cho tôi, bảo tôi về. Dạ Phong nói là đã tìm được cô. Tất cả chúng tôi lúc đó đều tưởng cô đã ngủ rồi. Vẫn còn cứu được. Dạ Phong mau lại đây. Hơn nữa Tề Lỗi cũng là sáng hôm sau mới được người ta đưa về. Hai người căn bản chưa từng xảy ra chuyện gì. Vậy nên Nguyệt Nguyệt thật sự là con gái ruột của tôi. Sự thật đã rõ ràng. Tôi có phải cũng nên được công nhận? Tôi Vân Vi, tôi thật lòng thích em. Từ lần đầu tiên gặp em, tôi đã vô thức động lòng với em. Em biết tâm ý của tôi, vậy nên tôi muốn biết suy nghĩ của em. Chuyện này đừng nói với Nguyệt Nguyệt trước. Tôi hiểu tâm ý của anh. Mẹ, Nguyệt Nguyệt đến rồi. Mẹ ơi, là chú Tô đưa con đến trường làm thủ tục nhập học. Các bạn đều nói với con, chú Tô đẹp trai quá. Nguyệt Nguyệt đừng nói nữa. Con rất thích chú Tô. Chú Tô đối xử với con và mẹ rất tốt. Hơn nữa, chú Tô cũng sẽ không làm con khóc. Không giống như bà trước đây, luôn bắt nạt Nguyệt Nguyệt và mẹ. Chỉ cần con cần tôi sẽ luôn ở bên cạnh. Vui quá. Hôm nay muốn ăn gì tôi đều có thể dẫn con đi ăn. Chú Tô trả tiền, thật sao? Đúng vậy, nhìn thế này cũng đẹp đôi đấy chứ. Thật giống một gia đình ba người hạnh phúc. Tô tổng đẹp trai như vậy, là người trong mộng của bao nhiêu cô gái trong công ty, sao có thể xứng với một người phụ nữ đã có chồng chứ? Nguyệt Nguyệt, lại đây. Chúng ta đã ly hôn rồi. Nó không có bất kỳ quan hệ gì với anh. Cô thật nhẫn tâm. Này anh, sao vậy? Liên quan gì đến anh? Lại đây, tôi nói cho con biết. Trong huyết quản của con mãi mãi chảy dòng máu của tôi. Anh bị điên hả? Tôi bị điên. Vân Vi, lần này cô coi như là giàu sang rồi. Liền quên chúng ta từng là vợ chồng sao? Vì muốn leo lên vị trí cao, ăn với lãnh đạo, uống với lãnh đạo, ngủ với lãnh đạo, ngay trong văn phòng mà lôi lôi kéo kéo. Cô còn biết xấu hổ không? Tôi cũng thấy xấu hổ thay cho cô. Tôi chỉ có một đứa con gái này. Cô thật nhẫn tâm, Vân Vi. Câm miệng, anh còn là đàn ông không? Tôi và Vân Vi trong sạch, không đến lượt người ngoài như anh ở đây nói này nói nọ. Vân Vi, cô nhớ kỹ cho tôi. The film was translated and narrated by M. Nguyệt Media. Nguyệt mãi mãi là con gái tôi. Cô có thể không phải là vợ tôi. Đừng nhìn nữa, Vân Vi. Mẹ tỉnh lại đi. Một tuần sau, Tô tổng đã tra ra người hãm hại Vân tiểu thư rồi. Là ai? Đồng thời tôi còn tra được trong thẻ ngân hàng của Tề Lỗi 1 tháng trước có thêm một khoản tiền 10 triệu. Nguồn tiền đến từ Vân Hải. Lần này đến lần khác, thật sự coi tôi dễ bắt nạt phải không? Các người đang làm gì vậy? Làm gì? Ngươi hỏi con chó săn tốt của ngươi đi. Hỏi hắn ta. Ta vốn định nể tình máu mủ, tha cho các người một lần, nhưng nếu người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Ngươi nói rõ cho ta nghe xem, ta khi nào bất nhân bất nghĩa? Ngươi đừng có ngậm máu phun người, làm tổn thương tình thân của chúng ta. Còn muốn chối nữa hả? Đây là bằng chứng chuyển khoản của ngươi với Tề Lỗi. Ngươi xem cho kỹ đi. Tề Lỗi, ngươi nói xem có nên đưa ngươi đến cục cảnh sát không? Ngươi nói chuyện rõ ràng với cảnh sát. Trong này rốt cuộc có âm mưu gì? Hải ca, ngươi nói giúp ta một câu đi. Sao ngươi muốn chơi trò qua cầu rút ván hả? Ngươi có muốn nghe lại những gì mình vừa nói không? Ta liều mình vì ngươi. Ngươi không nói giúp ta một câu sao? Chuộc mạng cho ta, hắt nước bẩn lên người ta.
Ngươi thật to gan. Không, ta không muốn ngồi tù. Bảo vệ. Bảo vệ. Ta nói cho ngươi biết, đừng có giở trò này nữa. Cũng đừng hòng làm hại người bên cạnh ta. Nếu còn cố chấp như vậy, ta sẽ liều mạng với các ngươi. Còn ngươi nữa, ký đi. Thỏa thuận ly hôn. Muốn ta ký? Trừ khi ta ngủm. Ký vào thỏa thuận ly hôn chính là lựa chọn tốt nhất của ngươi. Được, các ngươi đông người, ta có thể ký, nhưng phải theo quy định của pháp luật. Tài sản của tập đoàn Vân Đỉnh các ngươi chia cho ta một nửa, chia cho ngươi một nửa. Ngươi cũng mặt dày lắm đấy. Ta nói cho ngươi biết, đừng nói một nửa, một xu cũng không có. Ngươi bây giờ đã không còn đường lui nữa rồi. Đừng tự mình chặn đường sống. Vân Vi, ngươi chẳng niệm chút tình nghĩa vợ chồng sao? Ngươi bây giờ mới nhớ đến tình nghĩa vợ chồng. Sao lúc trước ngươi không làm vậy? Ký cho ta. Ngoại tình trong hôn nhân, lấy mạng vợ lừa đảo bảo hiểm, chôn sống vợ mình, ngược đãi trẻ em. Những chuyện này đủ để ngươi ngồi tù cả đời. Ngươi ký vào đây, hay là vào tù từ từ suy nghĩ? Tôi ký. Vân Vi, chúc mừng cô. Cuối cùng đã được tự do. Cảm thấy toàn thân nhẹ nhõm hơn nhiều. Như một tảng đá lớn cuối cùng cũng được dỡ bỏ. Đúng rồi, cô còn điều gì tiếc nuối muốn giải quyết không? Trước đám cưới. Thật ra còn một việc vẫn luôn ở trong đầu tôi. 20 năm trước, tôi nhớ lúc đó có một giọng nói chuyện với người tài xế đó. Bây giờ nghĩ lại, giọng nói đó rất quen. Hơn nữa trên cổ tay của người tài xế đó có một dấu hiệu ngôi sao 5 cánh. Anh mau đi điều tra tư liệu của người tài xế đó đi. Đúng rồi, Vân Vi nói trên tay hắn có một hình xăm ngôi sao 5 cánh. Được, ta đi tìm hắn ngay bây giờ. Alo, Tô Thanh Vân đã điều tra ra ta rồi. Điều tra ra thì đã sao? Lão già sống không được mấy ngày nữa. Cái nhà này sớm muộn gì cũng là của ta. Mẹ đến rồi. Mẹ xem, tai con đã được chữa khỏi rồi. Không cần phải đeo ốc tai điện tử nữa. Ca phẫu thuật của Nguyệt Nguyệt rất thành công, yên tâm đi. Tô thúc thúc thật tốt, luôn nhớ chăm sóc Nguyệt Nguyệt. Không giống bà trước đây, bị bệnh cũng không quan tâm con. Chúng ta đã hoàn toàn đoạn tuyệt với bà trước đây rồi. Sau này sẽ không bao giờ gặp lại ông ta nữa. Tô thúc thúc, thúc sẽ làm ba của con, đối xử tốt với con và mẹ chứ. Nguyệt Nguyệt, yên tâm đi, Tô thúc thúc sẽ là một người ba tốt. Thật sao? Tuyệt quá. Mẹ nhìn xem, đây là gia đình hạnh phúc của chúng ta. Mẹ còn chưa tặng quà sinh nhật cho Tô thúc thúc nữa. Hôm nay là lễ tình nhân đó, phải thể hiện chút chứ. Nhóc con danh mãnh, ai dạy con mấy thứ này? Kiến thức đơn giản thế này không cần phải dạy. Mẹ ngốc quá. Đúng là vậy. Anh ấy đã giúp mẹ nhiều như vậy, mẹ còn chưa kịp cảm ơn anh ấy. Con nói xem, hôm nay tặng gì thì thích hợp? Sô-cô-la. Con xem trên TV nói phải tặng sô-cô-la. Tô thúc thúc đến rồi, con chuồn trước đây. Vân Vi, em vừa nói chuyện gì mà vui vẻ thế? Không có gì. Đúng rồi,
Tối nay anh đã đặt chỗ ở nhà hàng Tây. Đến lúc đó chúng ta cùng đi ăn nhé. Phải tập luyện trước. Nếu không lúc họp báo sẽ lộ tẩy đấy. Tập luyện gì cơ? Tập luyện chúng ta là vợ chồng. Cô gái mắt nhìn của cô thật tốt. Cặp nhẫn đôi này rất đẹp. Chồng cô nhất định sẽ rất thích. Nhẫn đính hôn tự tay làm quà tặng, sẽ có thành ý hơn nhỉ? Vân Vi tỉnh táo lại đi. Đã là mẹ rồi, sao còn như con nít vậy? Lòng xuân phơi phới. Vân Vi, có chuyện quan trọng, tôi muốn nói chuyện với cô. Tôi và ông không có gì để nói cả. Chẳng lẽ cô không muốn biết ba mẹ cô ngủ như thế nào sao? Đây là gì? Đây là một dự án đất đai trị giá hơn chục tỷ. Lúc đó ba của Tô Thanh Vân, Tô Tể Sơn và ba cô đều đang cạnh tranh dự án này. Tô Tể Sơn đã động tay động chân vào, phanh xe của ba cô. Tiểu Vi, chúng ta mới là người một nhà, đại bá sao có thể hại cô được? Tô Tể Sơn là ba của Tô Thanh Vân. Đây là sự thật không thể thay đổi. Hắn vẫn luôn biết chuyện này. Tại sao hắn cứ giấu cô? Vì cái gì? Để tiếp cận cô, nuốt chửng Vân ra. Tiểu Vi tỉnh táo lại đi. Tô Thanh Vân mới là kẻ thù lớn nhất của Vân gia chúng ta. Đừng nói nữa. Ông đừng nói nữa. Đấu với ta, chiến thắng về tay ai còn chưa biết đâu. Vân Vi, cô muốn đi đâu? Vân Vi nghe tôi giải thích. Tôi hỏi anh, Tô Tể Sơn có phải cha anh không? Phải. Sao vậy? Năm đó cha tôi đến gặp cha anh, bị thuộc hạ của cha anh động tay vào xe, nên mới dẫn đến tai nạn xe cộ mà ngủm. Không phải như vậy. Hiểu lầm, nhất định là hiểu lầm rồi. Thả tôi ra. Muộn thế này rồi cô còn muốn đi đâu? Anh cần gì phải giả tạo ở đây? Tôi ngủm ở ngoài chẳng phải tốt hơn sao? Cô có não không? Nếu tôi thật sự muốn hại cô, thì mấy ngày nay tôi giúp cô làm gì? Nói cũng phải. Có phải trong lòng anh tôi cũng là một tên vô dụng? Còn gì hơn một bà nội trợ đi kế thừa nghiệp tập đoàn, có thể khiến Vân Thị phá sản nhanh hơn. Bây giờ anh hài lòng rồi chứ? Vân Thị phá sản, cổ phiếu rớt giá thảm hại, Vân gia nội loạn, dư luận xôn xao, tất cả đều do tôi tự gây ra. Anh vui chứ? Vân Vi, thả tôi ra. Tôi và Vân Vi không hề gặp gỡ tình cờ. Tình cảm của tôi dành cho cô ấy không liên quan đến bất cứ điều gì khác. Còn một chuyện tôi muốn nói rõ với ngài. Nguyệt Nguyệt thật ra là con của tôi và Vân Vi. Năm đó chúng tôi đã xảy ra quan hệ ngoài ý muốn. Chỉ là lúc đó tôi không biết thân phận của cô ấy. Vì vậy tôi muốn nói với ngài, ngài có thể yên tâm giao Vân Vi cho tôi. Tôi không muốn gặp lại anh nữa. Tôi không bao giờ muốn gặp lại anh nữa. Vân Vi đừng quay lại. Tô Thanh Vân, đồ khốn nạn. Mỹ nữ, một mình uống rượu hả? Có chuyện gì buồn hả? Kể anh nghe xem. Good. Rượu này một mình uống thì có gì vui? Để anh đút cho em. Uống cái đầu anh. Tránh ra. Mất hứng. Thanh Vân. Vân Vi. Chị tỉnh lại đi. Để tôi đưa chị về.
Alo. Alo, Tề Lỗi, có thứ hay ho tặng anh nè. Cái gì? Vân Vi hại anh đến nông nỗi này. Anh không muốn trả thù cô ta sao? Cô ta có thể bị bắt cóc lần 1 thì nhất định có thể bị bắt cóc lần 2. Mẹ, có việc làm rồi. Alo, Tô Tổng. Tôi vừa thấy Vân Đình đưa Vân Vi tiểu thư đến khách sạn. Tôi thấy tình trạng của Vân Vi tiểu thư không được tốt lắm. Vương phu nhân, bà mau chóng gửi vị trí khách sạn và số phòng cho tôi. Trách thì trách ngươi quá tham lam. Vân Đình tập đoàn bị ngươi thừa kế rồi. Ngay cả Tô Thanh Vân cũng bị ngươi cướp mất. Sao chuyện tốt của thiên hạ đều bị ngươi chiếm hết vậy? Cơ hội đã chuẩn bị sẵn cho ngươi rồi. Có nắm bắt được hay không là tùy ngươi. Vân Vi. Hắn làm sao biết Vân Vi ở đây? Vân Vi, cô không sao chứ? Tôi đang nằm mơ sao? Không được, bọn họ một nam một nữ, dựa vào cái gì mà ở cùng nhau chứ? Cuối cùng cũng tóm được ngươi rồi. Đồ tiện nhân, dám cắm sừng lão tử. Ai đánh ta? Thả ta ra. Giọng này nghe không đúng, con trai. Mẹ, đây chẳng phải là Vân Vi sao? Mẹ cũng không biết. Mẹ chỉ thấy một người phụ nữ đến. Thả ta ra. Tề Lỗi. Sao lại là cô? Ngươi bị mù hả? Ta bảo ngươi bắt Vân Vi, ngươi bắt ta làm gì? Lúc đó chẳng phải ngươi nói với bọn ta Vân Vi ở khách sạn sao? Rồi tôi với mẹ tôi đến khách sạn. Đợi rất lâu, đúng không? Người mãi không đến. Rồi sau đó cũng không nhìn rõ người. Xin lỗi, nhầm người rồi. Xin lỗi. Còn Vân Vi? Vân Vi theo Tô Thanh Vân đi từ lâu rồi. Thật là làm nên chuyện trả ra sao. Phá hoại thì giỏi. Cũng chẳng trách Vân Vi không cần ngươi. Ngươi nói gì? Ta nói ngươi thì sao? Đồ như ngươi, ngay cả một người phụ nữ cũng không giữ được, còn bị cô ta đùa giỡn cho quay mòng. Ngươi nói ai vô dụng hả? Con trai tôi trẻ măng đã khởi nghiệp. Nếu không phải Vân Vi bày mưu tính kế thì con trai tôi cũng chẳng thèm ngươi. Hắn ta khinh. Ngay cả sách dép cho ta cũng không xứng. Cô ta là đại minh tinh, cũng là người của Vân Đình tập đoàn. Cô ta không hề thua kém Vân Vi. Nếu nắm cô ta trong tay. Ngươi muốn đi đâu? Sao? Tôi với mẹ tôi vất vả đi một chuyến này. Ngươi không để lại chút gì thì không phải phép chứ. Đủ chưa? The film was translated Không đủ. and narrated by M Media. Ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, sau lưng ta là Vân gia đấy. Nếu ngươi dám động vào ta thì đừng hòng sống mà ra khỏi đây. Không phải chỉ muốn tiền thôi sao? Ta chuyển cho ngươi là được rồi. Lão tử không cần tiền. Lão tử muốn người.
làm gì đó. Vân đại tiểu thư, video tối hôm qua của ta và cô đều ở trong điện thoại rồi. Nếu cô còn không nghe lời, ta không ngại đăng lên mạng đâu, cho cô nổi tiếng thêm lần nữa. Nếu cô đã ngủ với con trai ta, cũng coi như là con dâu nhà họ Tề rồi. Vậy cô phải thể hiện chút chứ. Trước tiên rút ít tiền mua cho chúng ta một căn nhà đi, sau đó cho con trai ta vào tập đoàn của cô làm việc. Vân Vi, nếu không phải tại cô thì ta cũng không rơi vào tay Tề Lỗi. Mấy người các ngươi, ta sẽ không tha cho ai hết. Tuy tôi là đại tiểu thư nhà họ Vân, nhưng từ khi Vân Vi đến, cô ta đã cướp đi tất cả của tôi. Không phải tôi không muốn, mà là Vân Vi, cô ta ngăn cản các người đấy. Mẹ, chúng ta nhất định phải đi sao? Sau này Nguyệt Nguyệt sẽ sống cùng mẹ. Con thích nơi này. Con thích ông nội và Tô thúc thúc. Tuy chúng ta không sống ở đây, nhưng chúng ta vẫn có thể thường xuyên quay lại thăm họ. Đi thôi. Mẹ, mẹ nhìn xem. Đúng rồi, chính là hai người ở phía trước. Bác Tài lái xe về phía trước đi. Tề Lỗi, anh làm gì vậy? Anh buông ra. Anh làm gì vậy? Buông tôi ra. Lão gia không hay rồi. Tiểu thư đi rồi. Đây là thư cô ấy để lại. Mau phái người đi tìm. Nhất định là do ngươi làm. Ta đã nói quyền thừa kế nhất định là của ta. Đồ bất hiếu. Ta nói cho ngươi biết, ta đã chuyển toàn bộ cổ phần công ty sang tên Vân Vi rồi. Cho dù ta có ngủ, ngươi cũng không được một xu nào hết. Nếu Vân Vi xảy ra chuyện gì, luật sư có thể đem toàn bộ tài sản của Vân Đỉnh tập đoàn quyên góp hết. Nhân lúc sự việc chưa bại lộ, ngươi hãy ra nước ngoài đi. Đây là giấy tờ giả. Ta đã làm nhiều việc cho ngươi như vậy, đủ để trả ơn ngươi đã cứu mạng ta năm xưa rồi. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai nữa. Người tốt dễ thay lòng, gác kiếm khó rửa tay. Ba, con báo cho ba một tin tốt. Vân Vi cô ta sẽ không bao giờ quay lại nữa. Ngươi không đi hả? Là cái gì? Ngươi là cái gì? Mẹ, hình như Nguyệt Nguyệt bị sốt rồi. Mẹ đi mua cho con bé chút đồ ăn được không? Chúng ta cũng sống với nhau mấy năm rồi. Mấy cái trò mèo của ngươi ta còn không rõ hả? Ngươi cứ ngoan ngoãn cho ta. Mẹ, trong túi con có một cái thẻ. Trong thẻ có hơn 130 vạn. Cái gì? Thật sự có thẻ? Ngươi nói cái gì? 130 vạn. Mẹ, đây là tiền con bán căn hộ nhà họ Tề. Bên trong có hơn 130 vạn. Mẹ có thể mua cho Nguyệt Nguyệt ít quần áo không? Nhắc đến căn nhà này, ta vẫn chưa tính sổ với ngươi đâu. Số tiền này vốn dĩ là của nhà họ Tề chúng ta. Dạ Phong, ngươi đến thật đúng lúc. Vân Vi đã dẫn Nguyệt Nguyệt bỏ nhà ra đi. Vừa rồi ta thấy bọn họ bị Tề Lỗi bắt cóc rồi. Ta mới vừa phát hiện ra. Sao ngươi biết được? Ta chính là người ngươi cần tìm. Lại là ngươi. Ta nói những năm này kế hoạch của ta, tại sao luôn có thể cho Vân Hải biết trước một bước. Không ngờ nội gián lại là ngươi. Chuyện tai nạn xe của cha mẹ Vân Vi năm đó, còn chuyện cha ta bị hãm hại cũng có liên quan đến ngươi phải không? Hai chuyện đó ta không tham gia, nhưng ta biết xe của cha mẹ Vân tiểu thư bị Vân Hải động tay,
Ngươi làm như vậy, còn muốn ta tin ngươi thế nào? Tô Tổng, ta biết hiện tại ngươi rất hận ta, nhưng bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Ta nghe Vân Đình nói, Vân Tiểu Thư và Nguyệt Nguyệt bị Tề Lỗi bắt cóc, định bán lên núi. Ngân hàng tự động. Mẹ, ngươi đi đâu vậy? Tiền bán nhà của chúng ta. Ta lấy một ít, còn lại đều chuyển vào tài khoản của chúng ta rồi. Mẹ, sao ngươi lại hồ đồ như vậy? Sao vậy? Ngươi tưởng Vân Vi thật sự tốt bụng như vậy sao? Lúc ngươi lấy tiền, vị trí của chúng ta đã bại lộ rồi. Hơn nữa cam của ngân hàng sẽ quay được người lấy tiền. Làm sao bây giờ? Ta đã lấy rồi còn gì. Mau lên xe. Ngoan ngoãn cho ta. Ngồi xổm xuống cho ta. Bảo ngươi ngồi xổm xuống, nghe rõ không? Sao? Còn muốn thằng gian phu của ngươi đến cứu ngươi? Kêu đi. Xem có ai đáp lại ngươi không? Alo. Tề Lỗi, ngươi đừng động đến Vân Vi, chúng ta sẽ đến ngay. Cái gì? Ít nói nhảm, mau gửi địa chỉ qua đây. Vân Vi bây giờ chưa thể ngủ được. Cô ta chưa ký hiệp nghị chuyển nhượng cổ phần. Được, ta biết rồi. Sao vậy con trai? Mẹ đừng hỏi nữa. Nhất thời khó mà nói rõ với mẹ được. Lái xe cả đoạn đường này mệt quá đi. Để con ngủ một lát. Còn ngươi, đồ súc sinh, ngoan ngoãn cho ta. Tô Tổng, tôi vừa mới tra ra, từ chỗ chúng ta đến đoạn đường của thị xã bên cạnh đều là đất trống, nhưng ở giữa có một khu nhà xưởng bỏ hoang. Tối nay bọn chúng rất có thể sẽ dừng chân ở đó. Bọn chúng không dám đi đường cao tốc. Đường quốc lộ đã cho người chặn rồi chứ? Chặn rồi, cũng đã báo cảnh sát rồi. Nguyệt Nguyệt, con nghe mẹ nói này. Sau khi mẹ cởi dây trói cho con đi trước đi. Cầu thang ở đằng kia. Lén lút, nhỏ tiếng một chút. Đi đi. Con trai, có người chạy rồi, mau đuổi theo. Qua đó. Ngoan ngoãn. Hải ca, đây là hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Ngươi ký cho ta. Ngươi tốt nhất là ký nó đi. Nếu không, ta sẽ cho ngươi giống như cha mẹ ngươi đã ngủm. Ngủm không toàn thây. Quả nhiên là ngươi. Cha ta là em trai ruột của ngươi đó. Sao ngươi có thể ra tay được chứ? Khốn nạn. Chặt đứt đường tài lộc của chúng ta, lại còn chặt đứt hương hỏa của chúng ta. Hôm nay ngươi mà không ký thì đừng hòng sống mà bước ra khỏi đây. Còn cứng đầu nữa hả? Nếu không phải vì sự xuất hiện của ngươi cướp đi tất cả hào quang của ta, thì người kết hôn với Thanh Vân phải là ta. Khốn nạn. 9 năm. Ta nuôi dưỡng cái thứ này 9 năm. Ngươi lại dám cắm sừng cho lão tử 9 năm trời. Con gái của Tô Thanh Vân. Bây giờ ngươi hay rồi. Bám đại gia rồi. Bám đại gia, có phải nên cho ta chút tiền không? Con gái xuất giá, như nước tạt ra ngoài. Ta mới là con trai duy nhất của lão gia. Nếu không phải vì ngươi, Vân Đình tập đoàn đã sớm là của ta. Lũ rác rưởi các ngươi. Vân Đình tập đoàn là do ông nội ta vất vả gây dựng nên. Dựa vào cái gì mà cho các ngươi? Ký nó đi. Ký nhanh. Mau ký đi. Ký. Ký nó đi. Ký cho ta. Không ký thì phải ngủm. Ký nó đi. Dừng tay. Vân Vi, không sao chứ? Vân Đình, Vân Vi là chị ruột của ngươi đó. Không ngờ ngươi lại độc ác đến vậy. Ban đầu ta cứ tưởng ngươi chỉ ghen tị với cô ấy, giờ còn muốn mưu tài hại mạng nữa phải không? Vân Hải, những chuyện ngươi làm lão gia đã biết hết rồi. Nếu ngươi còn muốn ở lại Vân gia tiếp tục sống thì lập tức cút ngay cho ta. Còn ngươi nữa, bà già kia, ngươi xúi giục con trai ngươi
làm những chuyện thất đức đó. Cảnh sát đã biết hết rồi. Hai người các ngươi cứ chờ bị pháp luật trừng trị đi. Ba, con là minh tinh, con không thể bị bắt. Ba nghĩ cách đi. Lão già sắp ngủm đó thật sự giao tài sản cho ngươi sao? Ngươi cứ đợi đấy. The film was translated and narrated by Các M ngươi. Media. Tên công tử bột kia thật sự dám báo cảnh sát hả? Được lắm, Vân Vi, ngươi không ký phải không? Vậy thì chúng ta cùng ngủ đi. Vân Vi, đừng động đậy, dừng tay, đừng lại đây. Vân Vi, Thanh Vân, bình tĩnh lại đi. Đừng lại đây. Vân Vi, thả cô ấy ra. Bình tĩnh lại. Vân Vi. Vân tiểu thư, cuối cùng cô cũng tỉnh rồi. Tô tổng vì cứu cô mà bị tai nạn trở thành người thực vật. Thanh Vân, sao chàng ngốc thế? Tôi hiểu lầm chàng như vậy. Chàng vẫn cứu tôi. Chàng tỉnh lại đi được không? Đừng bỏ rơi hai mẹ con tôi. Thanh Vân, tôi biết chàng nghe thấy. Chàng nghe cho rõ đây. Tôi sẽ luôn chăm sóc chàng cho đến ngày chàng tỉnh lại. Chàng tỉnh lại đi. 1065 ngày sau. Thanh Vân, chàng có biết hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là ngày kỷ niệm cưới của chúng ta. Tôi biết ngay chàng quên mà. Từ ngày tôi đeo nhẫn cưới cho chàng, chàng đã nợ tôi 3 món quà kỷ niệm rồi đấy. Ba ơi, ba xem, còn lại được 100 điểm nữa nè. Thầy cô ai cũng khen con hết. Tuần sau lại là chuyến du lịch gia đình rồi. Khi nào ba mới tỉnh dậy để đi cùng con đây? Thôi, đừng làm phiền ba nữa. Để ba nghỉ ngơi đi con. Con đi làm bài tập đi. Dạ. Chồng, chàng bao giờ mới tỉnh lại vậy? Tôi nhớ chàng lắm. Chàng động đậy một chút được không? Thanh Vân, Vân Vi, chàng cuối cùng cũng tỉnh rồi. Vân Vi, ta đến muộn rồi.